It's late! What to do now? Oh, Dad hasn't cooked rice yet. Oh, Dad is gardening. Oh no!
trắng tiền luôn nè.
chưa đâu. Xong nấu ăn. Sao mình bơm nhỉ? Rồi, vào rồi. Kiều ơi! Kiều! Kiều ơi! Kiều! Kiều! Nó chạy đi mua gạo đây nhỉ? Kiều! Kiều ơi! Kiều ơi! Ô, cửa không chốt đấy nhỉ? Lại đi mua gạo rồi bố hay sao chứ? Yêu! Yêu! Ô, Yêu chạy cái gì đây? Yêu! Dad! Ở đây! Có tâm gì đây? Hả? Ô, sao mà kêu mua gạo ít vậy? Từ nay sao mà đủ ăn? Hả? À chà, rách này hèn gì là đổ hết gạo đâu rồi? Chắc kêu làm đổ hết gạo đâu phải không? Ừ? Sao? Gạo đổ bên này thế này hả? Rồi, không sao nhá. Ừ? Thôi đi về nè, về tí để bố đi mua thứ khác nhá. Bố vào kiểm tra gạo để nấu ăn này, không thấy gạo đâu. Đấy, chả cũng chẳng thấy kêu đâu. Một đoạn kêu đi mua gạo đúng đấy. Ok nhá. Đây. Gạo đi mới để đồ hết rồi. Ừ? Là sao con phải nói bố chứ, để bố đi mua chứ. Ừ?
vào đấy để bố rửa tay chân cho con nhé. Kiểu tí nữa bố đi mua gạo nhá. Bố rửa kẹo vào cái đấy. Nhìn vào rửa tay chân nhá. Đường về bệnh rửa tay chân thì bố lấy cái cây cho kêu ăn tạm rồi cái bố đi mua gạo cái bố nó ăn sốt này. Rồi ở đây thì bố đổ gạo vào nhá. Rồi kêu lại ba ngồi để chưa bố lấy cái cây ăn nhá. Bang ngồi bố lấy cái cây ăn. Ôi rồi chứ bố. Ngồi đầu lấy cái cây ăn nhá. Ôi này boleh ha. Tạm cái cây nhá. Bố đi ra ngoài đây để bố gạo về bố đồ ăn nhá. Thấy chưa?
Bạn ăn xong chưa? Sao? Bạn ăn xong chưa? Ừ? Không xong nhé con. Này, đủ một gạo về, tôi đã tiêu một tí nhá. Tiêu một tí khóa cổng nhá. Có gạo đủ đấy. Đeo con nào, đeo con nóc rồi. Đi đâu à? Để bây giờ ngồi yên này, bố đẩy xe vào trong mát cho nhá. Ngồi yên đó, để đấy. Ngồi yên cái để nhá. Nào, thì quay đây. Ô, bây giờ thì đâu ăn ngủ không rồi thì đâu lại giỏi thế nhỉ? Ừ? À, cái đấy để bổ lại bổ đủ vào nhá. Ừ? Đừng bán nhá, thì theo con ăn nhá. Này, một đồ này. Thì hai một con hai cái nhá. Ừ? Chọn lắm. Thì tương linh có gạo của bố à? Ừ? Đâu hai bố con ăn nha. Ừ? Đừng bị vo gạo này kêu này. 2 lượt nhá, xong nó bắt đầu mới nấu được chứ. Đấy. Yes, Dad! Nào, này ăn trái cây ngon không? Ừ? Ngon không? Rồi. Rồi, vô đâu cái kia chơi, vừa nấu thức ăn nhá.